Welcome, ladies and gentlemen, to your 8th HTML5 tutorial, and in this tutorial I want to talk to you guys about some new CSS3 selectors. Now, Và bây giờ chúng ta sẽ vào bài số 8 và lần này tôi sẽ muốn giới thiệu với các bạn ba cái mới, ba cái thứ mới trong cái CSS3 nhé. the selector I'm going to be talking to you guys about is the greater than sign. Now, the greater than sign pretty much affects the set. Đầu tiên là tôi muốn nói với các bạn về cái dấu lớn hơn. Đấy, cái dấu lớn hơn thì tôi vừa viết đấy. Element, where the first element is the parent. So what am I talking about? Well, let's go ahead and let me show you guys an example. So if I write something like this, where it looks like that, pretty much this, whatever rule I type after here, it's going to affect any paragraph that has a div as its parent. So tất cả những cái gì, tôi phải quay lại đây một chút này. well, if we look, all affect any paragraph that has. Nếu mà tôi viết cái cú pháp như này có nghĩa là tất cả những cái paragraph mà nó có cái cha là một cái div thì sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái CSS viết ở trong dấu ngoặc này, được chưa ạ? Nhớ là đây như này thì có nghĩa là P, nghĩa là paragraph mà nằm ở trong div, tức là có cha là div thì sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái rule, tức là những cái quy luật viết ở trong cái dấu ngoặc này. Ok. As a div as its parent. So if we look, all of these paragraphs have a div called mommy as their parent. So let's go ahead and apply a rule. I'll go ahead and color this green. So now if we go ahead and save this and refresh this page, now all of these Và chúng ta thấy là tất cả những cái class này, tức là những cái paragraph này nằm ở trong cái tag div này đều có thành green hết, là màu xanh, xanh lá cây. Since they had a div as their parent, get colored green. Bởi vì nó đều là những cái paragraph và nó đều nằm trong một cái div, đúng không? Now you're saying, okay, well, does that work with a grandparent as well? Because check this out. The div is its parent and the body is its grandparent. So let's go ahead and exchange div for body and see what happens. We go ahead and refresh this. Và nếu chúng ta thay đổi cái div mà thành cái body này thì các bạn thấy sao? Chắc là theo tôi thì tôi nghĩ là nó sẽ không thay đổi cái màu ở đây, bởi vì nó không có cái div là cha, đúng không nhỉ? Nothing gets affected. That's because the body is... Và quả thực là chúng ta thấy nó không có effect với khi mà chúng ta để đây là body, bởi phải nếu mà cái body là không phải là cha của những cái div của những cái tag P này, đúng không? Ok. It's not the parent of the paragraph. The body is the grandparent of the paragraph, and this symbol right here means only affect the paragraphs where body are the parent. Và như vậy là chúng ta thấy là nó chỉ effect khi mà đây là cái dấu này nó có nghĩa là nếu mà cái body là cái cha của cái P này thì nó mới có tác dụng nhé. Make sense? Good. So now with that tutorial, or excuse me, not that tutorial, that isn't the end of the tutorial. So now with that rule taken care of, we can move on to the other rule, which is the plus sign. Now the plus sign is another new selector that bây giờ tôi sẽ nói về cái dấu cộng nhá. We got with CSS3, and it pretty much means affect the second element when it immediately follows the first. So that's kind of weird. And another thing is that they must have the same parent. So what the heck am I talking about? Say we have a paragraph that belonged to the class Bucky. Now all of these paragraphs belong to the class Bucky. So I'm just going to... Và trong cái văn bản này chúng ta đều thấy là tất cả những cái paragraph đều có cái class là Bucky. Go ahead and write Bucky plus paragraph. So this is saying, okay, and what color can I make this? Did I make the last one green? I'll make this one blue. Và nếu mà chúng ta làm như thế này thì tất cả những cái và có dấu cộng này và có tag P này, color blue này thì chúng ta sẽ xem điều gì xảy ra, phải không? So this is pretty much saying, okay, whenever we have a paragraph that follows another paragraph with the class Bucky, turn it blue. So let's go ahead.
Tức là nó nói rằng là nếu mà có một cái paragraph mà lại tiếp theo sau một cái paragraph mà có class là Bucky thì sẽ, tức là cái thứ hai đấy thì sẽ thành blue. Save this, refresh it, and see what we get. À, We see tức là không phải từ cái thứ hai trở đi, các bạn thấy không? Chỉ có cái thứ nhất thì nó không blue thôi. Còn từ cái thứ hai trở đi có dấu cộng này có nghĩa là từ cái thứ hai trở đi đều trở thành blue hết. Ok? that every paragraph turns blue except for this first paragraph right here. So why did that first paragraph not turn blue? Well, if we look at the rule, it says only apply this rule to paragraphs that immediately follow other paragraphs with the class Bucky. And since nothing was before this first paragraph, that's why it started at the second one, because this one follows a paragraph with the class Bucky, this one does too, this one does too, and this one does too. This one, however, follows a div tag, so that's why that isn't affected. Và tại sao cái dòng đầu tiên thì lại nó không được lên màu xanh dương? Bởi vì nó không có đi theo một cái thằng class nào Tuppy mà lại mà thuộc về class Bucky. Còn tất cả những cái này thì nó lại đi theo, nó có một cái anh đằng trước là anh paragraph và có class Bucky. Thằng này cũng có này, thằng này cũng có, thằng này cũng có, thành ra nó có thể lên được màu xanh. Tức là nó tóm lại là phải có một thằng trước, đằng trước nó. And another thing is, whenever we have a rule using this plus selector, they must have the same parent. So we can't have, a paragraph right here and another paragraph right here and expect it to be affected. They must share the same parent, which is the div tag, in this case, mommy. So let me just go ahead and save that. And the last rule I want to talk to you guys about is this little thingy right here. Và cuối cùng tôi muốn nói là cái dấu ngã này nhé. Now, I don't even know what it's called. I think it's called a tilde or something. But basically, it's very similar to the plus sign, except, let me make sure I don't have any extra spaces there. It's very similar to the plus sign. Nó rất là tương tự với cái dấu cộng. Nó chỉ khác biệt ở cái điều như thế này. However, it doesn't need to immediately follow it like it did with the plus sign. For example, if we go ahead and we refresh this right here, we see that the same effect is happening. Bây giờ nếu mà tôi quay lại trang và tôi refresh và các bạn sẽ thấy là nó giống hệt, tức là cái effect của nó giống như cái lần trước của mình, đúng không? Với dấu cộng. Happening. However, if we go ahead and add a span somewhere in the middle here, we just go ahead and add a random span with hello hamster. Kind of spelled that wrong, but it doesn't matter for this tutorial. Say we added a Và nếu bây giờ để minh họa điều này, tôi đưa thêm một cái span vào, ở trong này có hello hamster chẳng hạn, một cái gì linh tinh, và chúng ta sẽ thấy có điều gì xảy ra. Span right there. Now if you look, this fourth paragraph right here, it isn't immediately following this third one. Chúng ta thấy là hai cái class này nó không trực tiếp theo sau một cái class Bucky, nhưng mà nó vẫn sẽ được màu xanh dương. Trong khi đó nếu chúng ta dùng dấu cộng thì chắc chắn là cái class này sẽ không hiện lên màu xanh dương. Span in between. However, if we go ahead and save this, we see that the fourth paragraph is. Và nếu mà chúng ta refresh lại cái trang này thì chúng ta thấy cái đây là của cái dấu ngã nhé. Thì tất cả bốn cái paragraph này nó được màu xanh dương, và bây giờ chúng ta sẽ chuyển về dấu cộng, phải không? Why is that? Well, even though there's a span in between, this little tilde here said, okay, as long as it follows a paragraph with Bucky, it doesn't need to be immediately following it. There can be some stuff in between. Tức là nó sẽ đằng trước nó là có một cái class Bucky thì nó không cần nhất thiết là phải đi theo liền trực tiếp, nó vẫn có ảnh hưởng. Và nếu mà chúng ta chuyển sang dấu cộng thì chúng ta thấy điều này nó hơi khác một chút. If we change this to the plus sign, that's where we can see the difference. Take a look at this. Và nếu mà chúng ta refresh, tôi nghĩ rằng là cái này sẽ không có màu xanh dương, bởi vì nó không follow sát vào một cái thằng, tức là nó không đi theo một cái trực tiếp một thằng tuna đằng trước này.
Và còn lại chúng ta có một cái này, và tôi nghĩ nó chỉ sẽ có 3 cái là màu xanh dương thôi với cái dấu cộng. Here, when I refresh it. Now, this fourth paragraph right here turns black and it doesn't get styled because it's no longer immediately following. Và như vậy là chúng ta đã hiểu cái sự khác biệt giữa dấu cộng và cái dấu ngã. Dấu ngã thì nó thoải mái hơn, nó có thể có một thằng đứng giữa đây vẫn màu xanh, nhưng mà dấu cộng thì nó đòi hỏi là phải có đằng trước trực tiếp nhé. This paragraph right here, it's now immediately following the span. So that's the difference between the plus selector and the tilde selector. The tilde selector is the exact same, but it doesn't need to immediately follow what was before it. Và như vậy chúng ta đã hiểu sự khác biệt giữa dấu cộng và cái dấu ngã, nó chỉ có khác biệt một chút xíu như vậy thôi. So that is the three selectors that I wanted to go over, and yeah, I guess that's all there is to say. Và đấy là 3 cái selector mà tôi đã muốn trình bày trong cái bài này, và có lẽ cái video này chỉ có vậy thôi. Ok, so thank you very much for watching. What's the Forrest Gump saying? And that's all I got to say about that. So, that's probably the worst Forrest Gump impression I've ever did in my entire life. But anyways, thank you guys for watching. Yeah, I'll see you guys later.